ơn toàn thể quý vị khán giả đến với chương trình Chọn Ai Đây. Thưa quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện, được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ Ba hàng tuần trên HTV7. Vẫn như thường lệ, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị 9 vị nghệ sĩ là những người ngồi trên những cái lầu mà chúng tôi gọi là chung cư cao cấp. Họ sẽ mang đến nhiều dữ kiện cho hai người chơi bên dưới. Đầu tiên đó là cô gái xinh đẹp Harry Won. Thôi trời, mời con. Ủa sao em ra mặt tiền rồi? Ủa gì kỳ vậy Cao? Ủa sao chị lên sân thượng rồi? Sao bữa nay em có gấu nữa? Ủa đây, chiếc hài của ai đang rơi? Ai? Loa Lâm, loa cho anh nào. Loa. Trên đường đi tới game show, bỗng nhiên ai rớt chiếc dài thấy ghê. Bây giờ ai thấy mà mê, lên mà ốm thử sẽ được làm MC. Ngại quá. Trong khoảng thời gian đi lễ hội, tự nhiên em bị đánh rơi một chiếc hài. Cái hài này lúc mình chạy nhanh nó dễ bị vuột ra lắm. Tôi không biết ai là đầu teo chủ đạo cho cái màn mà ào ạt như vậy. Trong đó một con bé người Hàn kệ nó vẫn tỉnh bơ. Đó. Trời phạt. Dạ, chiếc hài em đây. Có ai muốn thử hài của em nữa không? Mọi người đều mặc màu đen mà tại sao có một mình Harry Won lại mặc màu không đen vậy? Chị không chơi tụi em. Dạ không hợp tác rồi. Chị không hợp tác. Chị muốn đổi chung cư. Chị anh ơi, ở chung với những người phàm phu tục tử. nói là vậy nè. Giống như là giờ chị như ca sĩ nguyên một đám như vũ đoàn vậy đó. Mình hát một đoạn nhạc gì đó đi. Hát đi, tụi em vũ đoàn, tụi em 8 đứa này sẽ nhảy đó chị. Ở sân khấu. Dây dũa đi, mình bung dây dũa nè. Dây ra ba toàn giữa. Sẽ hát bài rất là dễ thương. Bây giờ em hát luôn nha, mọi người tự nhảy nha. Dạ, ok. Anh ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời, 20 năm đầu sung sướng không bao lâu, 20 năm sau Bà ơi, 20 năm cuối là ba. Thưa quý vị, các anh chị thân mến, ngày hôm nay chúng ta sẽ gặp gỡ hai vị khách mời đầu tiên. Đó chính là Đại Nhân và Will. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta gặp gỡ hai người khách mời là những anh em quá thân thiết với nhau. Ở đây quá rành với nhau rồi thì chúng ta hãy chơi một cách sòng phẳng. Bây giờ Đại Nhân có điều gì muốn nói với quý vị khán giả hay là không? Ngày hôm nay thì phải nói là Đại Nhân rất là hồi hộp, tâm trạng rối bời. Tại vì là cái chương trình này là thi cái mà em ngu nhất anh. Kiến thức. Không. Như vậy Caro. Anh Đại Nhân á, mấy lần trước mà Will chơi với anh Đại Nhân á, anh Đại Nhân cũng nói là hoang mang và sợ. Và thật sự là anh Đại Nhân về rất sớm. Đó là thua đó. Bây giờ chúng ta sẽ nói đôi lời về luật chơi. Luật chơi chọn ai đây? Hai người chơi Caro với dấu X và dấu O. Họ sẽ lần lượt chọn một trong 9 nghệ sĩ cố vấn. MC đọc câu hỏi, nghệ sĩ cố vấn đưa đáp án. Nhiệm vụ của người chơi là quyết định tin hoặc không tin đáp án. Nếu quyết định đúng, ký hiệu của bạn sẽ được đánh vào ô bạn đã chọn. Nếu quyết định sai, ký hiệu của đối thủ sẽ đánh vào ô bạn đã chọn.
Quyết định tin hay không tin vô cùng quan trọng. Người chơi nào ghi được 3 dấu X hoặc ô liên tiếp hàng ngang, dọc hoặc hàng chéo đều thắng. Hoặc ai ghi được 5 dấu trước tiên sẽ giành chiến thắng trong trận đó và tiến vào vòng trong. Và bây giờ cùng đến với trận đấu đầu tiên. Hãy vào cuộc chơi mới biết nó dễ dàng như thế nào. Bây giờ vòng 1 xin được phép bắt đầu. Quán tôi nào. 3, 2, 1. Hey. Rồi thắng. Thì trước đúng không? Trước. Hãy chọn một nghệ sĩ. Rồi. Trong cái dàn này chỉ có anh Hồ Quang Hiếu là em nghĩ là nói dối là dễ nhận ra nhất. Rồi, Hồ Quang Hiếu. Sai lầm. Cám đâu, ông nào ghê đến đó. Đây là câu hỏi dành cho Hồ Quang Hiếu. Thủ đô của nước nào một nửa nằm ở châu Âu và một nửa nằm ở châu Á? Trời ơi, trời. Em nghĩ là thủ đô của nước Kazakhstan. Hồi xưa là nó nằm ở trong Liên Xô á. Liên Xô cũ. Ở Liên Xô cũ á, sau này nó tách ra. Thì cái nước này là cái nước nối liền giữa châu Âu với châu Á. Cái này có mình Hiếu, ông đi nhiều, ông biết rồi, ông nói rồi tụi mình phải nghe theo. Nói mà không có bắp một cái nào. Bây giờ này nói lại nè, nếu thật sự là đúng là cái tên chính xác này, đất nước gì? Kazakhstan. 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 Đại nhân tin hay là không? Đúng là nhất. Không tin. Không tin. Không tin. Hồi nãy nói rất là ấp úng. Ông tại vì Hiếu nói chuyện nó không có nhanh như lại Lê Dương Bảo Lâm. Tại cái sai miệng Hiếu S cùng sai miệng Lê Dương Bảo Lâm là XXL khác nhau. Và lựa chọn của đại nhân không tin Hồ Quang Hiếu là một lựa chọn chính xác. Yes, yes, yes. Đáp án phải là Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Istanbul sở hữu vị trí địa lý chiến lược nối liền hai châu lục Á và Âu, lại nằm giữa 3 vùng biển lớn nên Thổ Nhĩ Kỳ luôn đóng vai trò cầu nối, trung tâm trung chuyển của các luồng giao thương hàng hóa, dịch vụ và du lịch. Bây giờ là lượt của Will. Trong đầu mình á, mình luôn tin tưởng vào những người phụ nữ có gia đình, đặc biệt là những người phụ nữ có rất nhiều con. Lâm Vĩ Dạ. Đúng, em sẽ chọn vậy bởi vì Dạ, em nghĩ câu hỏi của Dạ sẽ liên quan tới ẩm thực. Và câu hỏi của Dạ chắc chắn là có liên quan đến ẩm thực. Đúng. Vì sao đạo diễn Vũ Ngọc Đảng phải sử dụng 12 chú heo cho một vai diễn trong phim Tuyết Nhiệt Đới? Trời dễ ẹt luôn. Xin cảm ơn câu hỏi của MC. Và Trước khi đến với câu hỏi hát bài Tuyết Nhiệt Đới. Say. Tình yêu trong lành nhất thế gian, nợ cánh hoa mềm giữ tuyết lan. Em đang nằm nghe tim mình lên tiếng ngân nga vài câu chiều mến. Ba rồi. Tình yêu như miền tuyết trắng. Khi mà đóng bộ phim này thì cả ekip đoàn phim phải có những cảnh quay rất là xa, rất là cực khổ và thương. Hình như là quay trên Đà Lạt phải không? Đúng, ở trong rừng, Lâm Đồng. ở trong đó thì rất thiếu lương thực. Ủa ác gì? Gì vậy? Chị ơi, rồi như vậy là mình ăn heo hả? Đúng rồi, con nào mà diễn không được mình đem ra mình quay. Trời ơi. Độc ác. Đó là ăn á, lương thực dự trữ hả? Đó là một hình phạt cho những con heo khác, nó thấy vậy nó diễn tốt hơn. Được, hợp lý. Đâm ra là số heo nó lên tới 12 con là như vậy. Trời ơi. Ôi không tin luôn á. Là để mình cho những bạn heo nào mà quay không được mình thế chỗ. Phim điện ảnh mà dạy nó kể với phim hài. Hiểu rồi. Ý dạ là tức là mua một lúc nhiều con, nhiều bạn heo thì bạn nào diễn được hoặc là bạn nào diễn khỏe thì mình để diễn, còn bạn nào diễn tốt thì mình lại đổ bạn khác. Đáp án cuối cùng là để dự phòng cho quay hình. tức là để xoay vòng diễn với nhau. Rồi, Dạ đúng. tin hay không? Ok, mình sẽ tin bạn bởi vì bạn là những cái lứa cùng tuổi với mình. Thưa quý vị, Will chọn tên Lâm Vĩ Dạ. Will cũng hay quay nhiều với Lâm Vĩ Dạ, cũng đã từng hiểu về Lâm Vĩ Dạ. Theo Harry Potter, Lâm Vĩ Dạ là người Gian xạo. Gian xạo. Gian mà còn xạo nữa. Thì lựa chọn của Will vừa rồi là một lựa chọn
Ở trong đó thì rất thiếu lương thực, không được mình đem ra mình quay. Đó là một hình phạt cho những con heo khác, nó thấy vậy nó diễn tốt hơn để dự phòng cho quay hình. Lựa chọn của Will vừa rồi là một lựa chọn không chính xác. Will sai rồi. Yeah. Em biết câu đáp án. Đáp án của chương trình là vì chúng lớn quá nhanh. Thấy chưa? Đây mới là đúng cơ. Đây, Tuyết nhiệt đới năm 2006 của anh Phúc Đảng đều có những chú heo mũm mĩm dễ thương. Trên phim tuy khán giả chỉ thấy có một chú heo mồi, nhưng thực tế có đến 12 diễn viên heo đóng thế. Nguyên nhân là do heo lớn quá nhanh và đạo diễn cần nhiều biểu cảm đa dạng từ heo. Đó. Và cái việc ăn heo là không hề có trong phim. Ủa, chị Dạ đâu rồi chị? Dạ đi mua heo quay rồi. Dạ xin lỗi dạ heo gì vậy Will? Không phải, tại vì tôi đâu có biết đáp án chương trình nên tôi đoán vậy thôi. Ai biểu Will tin tôi, Will sai. Ai biểu Will tin tôi? Tôi trách ban đầu anh đã sai vì anh Thưa quý vị, Will sai ở hai chỗ. Nhất là chọn vào một người phụ nữ Xảo quyệt văn xảo. Và sai thứ hai là em không nghĩ một điều là nếu câu đó em trả lời sai thì cơ hội nó lại thuộc về đại nhân ngay lập tức ở Lê Dương. Hai dấu chéo đúng không? Đúng không? Đừng chéo. Tôi xin lỗi Will, tôi xin lỗi Will. Bây giờ chả lẽ cuộc chơi nhanh vậy sao? Chính vì em biết vậy nên thôi em chọn Lê Dương Bảo Lâm cho nhanh. Trời ơi. Đây là câu hỏi của Lê Dương Bảo Lâm. Chỉ có hai loài động vật có thể nhìn ra phía sau mà không cần phải quay đầu lại. Trời vẹt. Một là con vẹt, con còn lại là con nào? Con vợ em. Con vợ em nó không cần nhìn ngoài sau mà nó dòm camera, nó biết em làm gì luôn, thấy ghê không? Nhưng mà câu hỏi là con động vật. Chính vì vậy anh đại nhân hãy tin em, đó chính là con cá voi xanh. Con tắc kè hoa nha, con tắc Đó, kè hoa đúng vậy. nó như thế này nè. Nhớ có coi Discovery không? Đó, nó đúng nhìn rồi. nè, đó. Theo như tuổi thơ em biết á là con chuồn. Con mắt nó lồi ra ngoài như vậy nè. Và con chuồn em bắt nó chơi hoài từ nhỏ luôn. Không bao giờ nó quay đầu lại hết. Và cái con mắt nó là nó có thể quay ra, quay trước quay sau nè, con chuồn. Xin cảm ơn Lê Dương Bảo Lâm thân mến. Đáp án cuối cùng là Đáp án cuối cùng của Lê Dương Bảo Lâm là con cá voi xanh. đại nhân tin hay là không? Con tắc kè hoa nha. Nó có thể quay ra, quay trước quay sau nè, con chuồn. Con cá voi xanh. Không tin Lê Dương Bảo Lâm. Không tin. Chính xác. Đại nhân không tin những gì Lê Dương Bảo Lâm nói. Và đại nhân chính xác. Yeah. Đáp án là con thỏ. Trời ơi. Cái này tôi không biết thiệt, tôi không Vì biết. mắt thỏ nằm ở hai bên đầu nên có tầm nhìn rộng đến 360 độ. Có thể nhìn thấy những vật ở phía sau mà không cần quay đầu lại. Và cuộc chơi có những buổi tiệc đến sáng thì cũng có những buổi tiệc mới uống có ly trà đá chưa kịp ăn về. Anh giỏi quá Nhân ơi. Hên em ơi, trời ơi, hên. Mặc đồ chi đẹp rồi vuốt tóc bóng ngáo. Thôi đừng có nói mấy đứa sinh năm 89 này kỳ lắm nha. Nói nghe bạn ơi 89 ở đây. Và mình kêu bạn tin mình mà bạn không nghe. Không, hai đứa trên kìa. Hai đứa chơi là hai đứa nào chơi? Thôi chúng ta có thua rồi cũng đừng cay cú. Đừng Chơi thua chơi giỏi thôi. 89 kỳ không à? đừng Để em kêu xe đi về. Thôi không có gây lộn nè. Mình ra về với phần thưởng 5 triệu đồng. Có tiền cái khác liền à. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ ngơi để giữ sức để vào vòng đối đầu đấu với cái người chiến thắng ở vòng 2. Thưa quý vị, vòng 2 sẽ có sau vài phút giải lao. Bây giờ chúng ta sẽ chào đón một cặp đôi tiếp theo. Đó chính là Võ Đăng Khoa và Minh Anh.
Võ Đăng Khoa xin mời giới thiệu. Mình có 15 phút giới thiệu. Chúng ta nghỉ ngơi tí đi. Ok. Thôi anh ơi, anh em đâu có mua sắm chương trình đâu à. Không có đâu. Không. Bị kinh nghiệm đợt trước á, nhỏ mới gì vô chọn làm vĩ dạ. Yeah. Không mà công nhận rồi, chương trình này được cái rồi nè anh, là toàn là chọn những cái người mà có gương mặt thật thà không à. Câu vừa rồi là khen hay chửi? Dạ thì ai muốn nghĩ sao nghĩ. Chắc vậy sớm hơn. Ở đây là chắc em nghĩ là anh Lâm là đáng tin nhất ở đây. Nên anh Lâm vô vị trí ngay chính giữa. Anh Minh Anh thấy ai đáng tin nhất ở đây? Anh Minh Anh sao bao nhiêu lâu trở lại anh vẫn đẹp trai vậy? Anh sao đẹp bằng em được em? Em tỏa sáng nhất ở đây mà. Thấy trẻ hoài luôn á, trẻ hoài luôn. Trẻ hoài luôn. Hồi lúc anh đóng phim em còn nhỏ xíu dưới quê á, mà giờ đúng em rồi. lớn như vậy mà. Thực ra nãy Lê Dương Lâm trong hậu trường nói chuyện với tôi khác. Sao anh? Trời, anh Giang hỏi gì? Lát mình chờ anh Minh Anh á. Đúng rồi. Trời ơi, hồi lúc anh đóng phim là em còn nhỏ xíu dưới quê, giờ em đi đóng phim rồi anh chưa nghỉ nữa. Em giải lâu cho anh vừa lòng rồi anh Giang. Anh Lâm ơi, sao anh sống gì kỳ vậy anh Lâm? Bảo Lâm này cũng nói với em mà tâm sự kêu chứ. Minh Anh hồi xưa đẹp trai mà sao giờ già dữ vậy trời. Lâm bình tĩnh, anh tin em Lâm à. Tới anh Hiếu mà còn nói vậy nữa. Anh Hiếu rồi. thật thà. Nói chung là bây giờ chúng ta sẽ có khoảng thời gian giao lưu rồi. Sẵn sàng chưa nào? Rồi sẵn sàng rồi anh. Thưa quý vị thân mến, chúng ta bắt đầu vòng thứ 2. Mời hai bạn quả tù xì. 2, 3. Thắng có quyền quyết định. Ok. Thôi bây giờ anh chơi một cái chiến lược coi như là lúc nãy anh tính đường khác nhưng mà vô đây anh thấy sung quá rồi. Anh chọn một cái chiến lược ở giữa trung tâm. Chính xác, anh chọn Lê Dương Bảo Lâm. Trời đất ơi, cái chiến lược ai cũng chơi. Sao nay làm đắt khách quá vậy? Đây, câu hỏi dành cho Lê Dương Bảo Lâm. Chocolate là thỏi sô-cô-la đầu tiên ra đời tại quốc gia nào? Việt Nam. Cái gì vậy? Mọi người có biết là chị Đoan Trang hát bài gì không? Sô-cô-la. Em giỡn á. Vui vậy thôi. Bây giờ mới phân tích nè. Không vui lắm nha. Ủa vui không mọi người? Vui lắm, rất vui và rất cười. Anh khẳng định là không có vui nha. Rồi cắt khúc đó giùm em. Bây giờ em vô phân tích đây. Là năm 1925 tại một cái vùng ở nước Anh, có một anh chàng nọ là mê một cô gái đó lắm, nhưng mà anh ta không biết làm sao mà để chinh phục được cô gái ấy. Mà ở thời đó nước Anh đó, họ trồng cây cacao rất là nhiều luôn. Và anh ta mới chạy ra chợ, anh ta mới mua nguyên liệu gồm bột, đường, sữa, cacao. Và anh ta trộn lại một cái hỗn hợp, đem vô lò nướng. Rồi anh ta lấy ra một cái cục màu đen. Anh ta cầm cái cục màu đen đó, chạy qua nhà cô gái ấy. Rồi khi mà anh ta tới nhà cô gái ấy là cô gái đó đang ở trên lầu. Cái anh ta mới hát là 8 tháng 3 em ghé thăm vườn, trồng bông hoa xinh tươi tặng em đó. Nào bông nào đẹp, nào bông nào thơm, muốn đến thăm em tung cánh hoa ra chào. Đi ra ngoài chơi. Thôi mà ba. Tự nhiên cái vô đây cua con gái người ta. Thôi mà ba. Cái con chị đen thù lù thấy gớm. Đi. Đó, thế là ba cô ta xuất hiện và cũng chửi anh ta như vậy luôn. Rồi cái cô ta cũng xuống chửi, hai cha con phối hợp chửi anh ta. Cái anh ta tức quá, anh ta mới xô cô ta. Cô ta mới la. Là sao? Cái bà con nó bu lại, bu quá trời bu luôn. Đó, rồi vô nhà xong rồi cái cục đen nó vẫn còn ở đó luôn. Cái bà con thấy cục đen lạ quá, cái bu lại ăn. Ăn thấy ngon. Ăn thấy ngon. Đó, bu lại ăn. Trời ơi, cái mọi người nói hồi nãy sao câu chuyện làm sao đâu, kể phân tích lại. Xô cô ta la. Chính vì vậy mọi người đặt là xô cô la. Câu chuyện xuất sắc luôn. Là ngày xưa cái vật thể màu đen, một cái cục màu đen thôi mà ăn hồi cái đặt là sô cô la. Mà nhớ nha, nước Anh năm 1925. Nhớ. Rồi, nước Anh. Xin hỏi Minh Anh có tin hay là không? Khi nghe Lê Dương Bảo Lâm tư vấn thì nãy giờ em đi từ mới đầu là tin, xong rồi qua hoang mang, rồi xong rồi qua rất là chung là trộn rất là nhiều cảm xúc vô ha. Và quyết định cuối cùng là không tin. Thưa quý vị, lựa chọn của Minh Anh là lựa chọn
xác. Rồi tao kể bằng cả trái tim vậy mà không tin. Anh Lâm, lại xô ảnh la liền. Rồi xô la liền nha. La liền. Năm 1847, Joseph Wright, một nhà sản xuất chocolate người Anh đã tìm ra phương thức đổ khuôn chocolate bằng kỹ thuật trộn cacao và đường chung với bơ cacao tan chảy thay vì với nước nóng. Và một dấu đầu tiên đã thuộc về Võ Đăng Khoa. Vì đơn giản là Minh Anh trả lời không chính xác. Tiếp tục là Võ Đăng Khoa. Em sẽ chọn người mà phải nói là em rất là thương, đó là BB Trần. Rồi áp lực nữa. Rồi áp lực nữa. Áp lực. BB Trần, bánh ít trần nhân vịt xiêm là món ăn nổi tiếng ở vùng nào? Trời ơi, quê em luôn á. Phải không? Quê em luôn. Quê em luôn. Quê em luôn. Quê em là có hai loại, một cái loại là ngọt và cái loại là mặn, một cái là nhân đậu xanh, còn cái còn lại là nhân bánh ít trần mà nó màu hồng hồng cam cam mà mọi người thấy á. Thì cái của em á là bánh ít trần của em là ở An Giang, còn cái loại mà anh vừa đọc đó là có vịt xiêm nữa. Mà theo em nhớ không lầm là vịt xiêm là thường là ở Long An là người ta nuôi nhiều. Em chắc chắn là cái này ở Long An. Long An là lựa chọn cuối cùng. Xin hỏi Võ Đăng Khoa tin hay không? Em miền Tây. Thiệt. Tin. Tin. Và lựa chọn vừa rồi là lựa chọn quê em luôn. Là vịt xiêm là thường là ở Long An là người ta nuôi nhiều. Em chắc chắn là cái này ở Long An. Và lựa chọn vừa rồi là lựa chọn không chính xác. Không chính xác. Trời ơi, thân tình, thương yêu đồ lắm. Thương yêu. Địa chỉ chính xác là Phong Điền, Cần Thơ. Đó, thấy chưa, nó Cần Thơ tương mà. tự như chiếc bánh ít trần nhân tôm thịt hay dừa. Bánh này được làm từ bột nếp dẻo. Phần nhân thay vì dùng tôm thịt thì mình dùng thịt vịt xiêm thôi. Và như vậy là hiện tại tỷ số cũng là cân bằng rồi, mỗi người một ô rồi, cũng chưa có gì thay đổi. Bây giờ là lượt của Minh Anh. Một là Puka, hai là Xuân Phạm. Hãy chọn đi nào. Anh nhìn coi em mặc ai thật thà và tử tế hơn. Thôi nhưng mà anh sẽ gửi cái niềm tin của anh cho Puka. Puka. Câu hỏi Puka là câu hỏi rất dễ. Cá heo khi ngủ có nhắm mắt hay là không? Anh Minh Anh à, thật sự cái này hỏi một người bình thường, một đứa con nít cũng biết nữa. Trời ơi. Thì bây giờ để em phân tích mọi người nghe. Phân tích đi. Để sao mọi người có hay đi siêu thị không? Mọi người có thấy những con cá mà được ướp lạnh mà xếp ở trên những cái đống nước đá đó, cá ngừ, cá hồng, cá hồi đồ này kia, cá thu đồ đó. Rồi. Những con cá đó đến chết vẫn không nhắm mắt. Nè đau đớn. Thật sự cái đó là nếu mà mọi người không tin, mọi người có thể là chạy ùa ra siêu thị để mà coi. Mọi người ơi, thưa quý vị, hay tin chương trình hết. Thưa quý vị có thể ra chợ vào ngày hôm sau hoặc là chạy xuống tủ lạnh dòm. Hãy ở lại với tụi em trừ Puka. Và tại sao mà tụi nó không nhắm mắt như vậy? Là có lý do đúng không? Cái chuyện đó mình không quan tâm. Nó quan tâm là cái chuyện là cá heo khi ngủ có nhắm mắt không. Tại sao người ta đố chắc chắn là con cá heo nó phải mở mắt. Nhưng mà nếu mà con cá heo mở mắt thì cái chuyện đó cũng quá đơn giản, mình đoán được liền. Cho nên con cá heo bữa nay nó ngủ nó nhắm mắt trái, ngày mai ngủ nó nhắm mắt phải. Cái đó nó mới phức tạp. Anh hiểu không? Anh hiểu là anh rối rồi là anh không biết chọn sao nè. Rồi, xin hỏi Minh Anh tin hay không? Ta đố chắc chắn là con cá heo nó phải mở mắt. Nhưng mà nếu mà con cá heo mở mắt thì cái chuyện đó cũng quá đơn giản. Bữa nay nó ngủ nó nhắm mắt trái, ngày mai ngủ nó nhắm mắt phải. Không tin. Không tin. Lựa chọn Minh Anh là không tin Puka là lựa chọn không chính xác. Trời thiệt luôn anh. Cá heo ngủ nhắm mắt mở. Của chương trình là nhắm một mắt và mở một mắt. Rồi. Đâu đơn giản mà người ta đố vậy anh hiểu không? Khi nghỉ ngơi, một nửa bán cầu não của cá heo sẽ ngưng hoạt động, một nửa còn lại theo dõi những gì đang diễn ra trong môi trường xung quanh và điều khiển chức năng thở. Nói chung là anh phải lấy lại niềm tin ở mọi người nhiều hơn. Hãy tin tụi em. Qua câu hỏi này là chứng tỏ là anh Minh Anh là mắt nhắm mắt mở nè. Anh em mắt nhắm mắt mở chọn em đó. Vô tình thưa các bạn, hiện tại Khoa đang có lợi thế là 2 dấu O. Hay quá. Bây giờ chắc chắn sự lựa chọn sẽ dành cho Harrywon, nhưng không chiến thắng thì mình phải nhường cái vị trí đó là dấu X dành cho Minh Anh. Harrywon thân mến. Dạ. Kể tên bộ phim điện ảnh Việt Nam đầu tiên mà Harrywon tham gia. Trời ơi.
các bạn. Quá Đây dễ là luôn. câu hỏi đầu tiên dành cho một nghệ sĩ và tự trả lời thông tin về chính mình. Trời ơi. Thì thật ra thì diễn viên mà mình mới vô làm sao mà mình làm vai chính được, đúng không mọi người? Cho nên mình phải làm vai phụ thôi. Đó, vai phụ thì có những cái phim là 49 ngày phòng 1, anh Trường Giang làm đóng chính nè, còn em là vai phụ là em không có nhân vật đây, em không có tên luôn, là em là cái vai là câu cá một, mình là câu cá một em nhớ đó. rồi, em nhớ câu cá Đó, một. đúng rồi. Còn ngoài ra thì có một cái phim nữa Đây là câu cá là hai. cũng là vai nhỏ, ở đó là phim Chung Có. Chung Có. Chung Có không ai biết mình tham gia luôn á. Lần đầu tiên em hợp tác với chị là chùm cỏ nè. Chị Đúng đánh rồi em đó. quá trời. Chị Chị đánh vô em đó. tan nát Chị luôn. tán quá em. Vậy mà em Đúng rồi không đó. nhớ. Rồi, khẳng định đều lần nữa. Phim nào đóng đầu tiên? Phim đầu tiên hay đi tham gia là Chung Có. Em biết cái phim này lâu lắm rồi. Rồi, Khoa, tin hay không? Vai phụ thôi. Chung Có không ai biết mình tham gia luôn á. Lần đầu tiên em hợp tác với chị là chùm cỏ nè. Chung Có. Dạ em tin đi. Tin. Và lựa chọn vừa rồi đúng là cuộc chơi sẽ thêm lần nữa không chính xác. Bây giờ hỏi luôn các nghệ sĩ, ai biết Harry Potter đóng phim gì đầu tiên? Chàng trai là mấy? Phim đóng chung Sơn Tùng á. Hay quá Hiếu ơi, hay quá, chính xác. Thì có hả? Nó lâu Thiệt rồi hả chị? Thì có Đúng hả? rồi, chàng trai năm mấy Hèn gì chị lướt qua cái thông tin nó nhanh lắm mọi người. Đó là phim đầu tiên, sau đó là 49 ngày. Sau đó là Mai Giai, rồi sau đó Trùm Cọ, sau đó là 49 ngày phòng 2, 1, rồi với Bệnh phần viện 2. Ma. Dạ, sau đó Bệnh viện Ma là bắt đầu gặp ông chồng, là bắt đầu yêu nhau từ đó và đến bây giờ là lấy luôn. Tới bây giờ luôn. Cuộc chơi lại tiếp tục. Gây cấn chứ. Mời Minh Anh. Trường hợp này là phải là chắc là Hồ Quang Hiếu, Duy Phạm mà. Jun đi anh đi Ủa, chọn anh không có luôn. tên em trong danh sách, anh được Quang, chọn luôn Quang á. Trung. Hình như em mặc cái bộ đồ đen nó liền với bách rau hay sao á, không ai thấy em luôn á. Nãy giờ lầu 3 mình ế. Ế quá rồi, lầu cao Jun quá á. mai lên đó mà. Anh ơi lầu 3 tụi em giảm giá. Xin mời lựa nha. chọn. Giảm 50% Mới giá đầu tính nha. là Hồ Quang Hiếu, nhưng bên trên kia sale dữ quá, hơi chọn Quang Trung đi. Yeah. Câu hỏi dành cho Quang Trung. Có bao nhiêu thành viên của ban nhạc Appa để râu khi ghi hình MV Happy New Year? Về âm nhạc mọi người cũng thấy không, em trong chương trình của mình là một ca sĩ, tất nhiên phải rành về âm nhạc lắm chứ. Appa là một nhóm nhạc mà rất là nổi tiếng từ cái thời mà tụi mình chưa đẻ ra nữa. Mà cái bài Happy New Year là năm nào mình cũng nghe mà mình nghe từ ngày xưa tới bây giờ mình vẫn không lỗi mốt. Hát câu coi, em hát lại liền. No more champagne. Lời Việt đi. Lời Việt hả? Rồi, giờ tiếng Việt. Không có champagne, không có champagne, và phao bông đã bắn xong. Em ở đây, anh đứng kia, mọi chuyện đã kết thúc xong rồi. Rồi bây giờ hai đứa mình buồn vì hôm qua đã có pháo bông. Hôm nay không có, ngồi không làm gì, Để coi hát tới nên đâu. bây giờ mình cùng nhau ca. Để coi hát tới đâu nè. Happy New Year, Jun ơi. Giao thừa rồi. Giao thừa rồi. Mọi người thấy không? Nhắc kiến thức ra ai cũng biết liệt liền. Cho nên là cái thông tin này nó không thể nào mà em nói sai được anh ơi. Minh Anh hỏi là câu trả lời đâu? Câu trả lời sau đây. Em còn biết được một thông tin dữ dội nữa, là ở trong ban nhạc này có một cặp vợ chồng. Đó mọi người cũng biết mà đúng không? Đó, thì trước cái ngày quay MV Happy New Year này đó, đúng ra hai người đàn ông đều để râu hết. Cái thời ngày xưa người ta luôn luôn để râu, đàn ông hay để râu nhiều lắm. Mà bữa đó tối tắm, cái cô vợ nói là anh không mấy cạo râu đi để nhìn giống anh ấy quá. Nhìn nhiều khi em lẫn lộn không biết ai là ai, tại mặc cái áo giống nhau, mọi người mà hát nhóm mọi người hay mặc áo cũng na ná nhau đó. Cái anh này mới cạo cái râu sạch sẽ nhẵn nhụi. Đó cũng là một người đàn ông đầu tiên, một cái nhóm nhạc đầu tiên mà có người đàn ông cạo râu ở thời đó luôn đó mọi người. Cho nên em khẳng định là trong cái MV Happy New Year chỉ có một người là có râu thôi. Dạ. Lựa chọn của mình là tin hay không? Lựa chọn của em là em tin. Tin. Và lựa chọn đó là lựa chọn chính xác. Appa là một nhóm nhạc pop Thụy Điển được thành lập tại Stockholm, gồm 2 thành viên nam và 2 thành viên nữ. Họ đã trở thành một trong những nghệ sĩ có đĩa đơn bán chạy nhất trong lịch sử âm nhạc đại chúng. Và một thành viên nam có bộ râu quai nón tên là Benny Anderson. Thank you Trung. Dạ không có gì. Có nghĩa là gì?
Hiện tại là đang nguy kịch cho Khoa vì đã có 2 dấu X liên tiếp. Chúng ta hãy chặn đường. Dạ, em chọn anh Hồ Quang Hiếu. Câu hỏi cho Hữu Hiếu rất đơn giản. Dừa sáp là đặc sản của tỉnh nào? Trời Trời ơi. Thì mình nghĩ là dừa thì đa số ở Bến Tre, kẹo dừa rồi dừa sáp rồi. Thì mình có mấy lần mình đi diễn Bến Tre và mình cũng hay mua dừa sáp lắm, rất là nhiều trên đường á. Bến Tre là lựa chọn của Hồ Quang Hiếu. Xin hỏi Đăng Khoa là tin hay là không? Nghe phân tích á, Bến Tre mà dừa thì nó cũng hợp lý. Bến Tre là trùm dừa. Nhưng mà dừa sáp à, thôi em không tin. Không tin vì nếu bây giờ mà mình không chính xác là rất nguy hiểm. Quyền trả lời sẽ thuộc về Minh Anh và cậu ấy sẽ có cơ hội chắc chắn vào vòng đối đầu. Và lựa chọn của Khoa không tin Hữu Hiếu là sự lựa chọn chính xác. Dừa sáp là đặc sản của huyện Cầu Kè, Trà Vinh. Cơm dừa sáp rất dày, mềm dẻo, đặc quánh, có thể thưởng thức hương vị thơm ngon của dừa sáp bằng cách ăn liền hay làm sinh tố kem dừa. Thì bây giờ đang rất là hồi hộp và chắc chắn vị trí Lâm Vĩ Dạ không thể thoát được. Đúng rồi, chắc chắn là phải chọn Lâm Vĩ Dạ rồi. Lâm Vĩ Dạ được chọn. Thung lũng các vị vua Ai Cập nằm ở bờ đông hay bờ tây của sông Nin? Hướng đông là hướng mặt trời mọc. Tất cả mọi thứ nó đều hướng về phía mặt trời, bởi vì mặt trời luôn tỏa ra một ánh sáng rất uy quyền, cho nên các vị vua luôn hướng về hướng đông. Rồi, đáp án cuối cùng là bờ đông hay bờ tây? Bờ đông. Bờ đông. Vào vòng trong hay không vào vòng trong là ngay từ bây giờ phải xác định tin hay không tin. 5 4. Hướng đông là hướng mặt trời mọc, cho nên các vị vua luôn hướng về hướng đông. 3 2 1. Không tin. Không tin. Em thấy giải thích hợp lý mà. Chị Dạ là bên NASA đó anh. Và lựa chọn vừa rồi là một lựa chọn sẽ quyết định. Ây chà. Trời ơi, anh nghe cái là mệt đó. Sao đi em xỉu xuống đó chết á. Tại sao em cứ phải đưa vô cái dòng quyết định là sao ta? Và quyết định này là quyết định chính xác. Đây, đáp án là bờ Tây. Thung lũng cổng vào của các vị vua được xây dựng vào thời kỳ Tân Vương quốc với nhiều lăng mộ cho các pharaoh và quan lớn của chính quyền Ai Cập tọa lạc tại bờ Tây của sông Nin. Đây, bây giờ chúng ta biết nơi đâu rồi chứ gì, đúng chưa? Chắc chắn là phải chọn Huỳnh Lập rồi. Vì sao? Ngăn chặn. Dạ, em chọn Huỳnh Lập. Bối cảnh của tiểu thuyết Ông Già và Biển Cả là quốc gia nào? Cái này một bụng nè. Sao nè? Thấy tạo hình tôi không? Thấy không? Một bụng văn học tiểu thuyết trong này nè. Cái ông lão này tên gì? Ông tên là Buka. Buka. Ủa sao trùng tên chị vậy? Ông tên Buka luôn chị, trùng tên người ta thì có. Chị đẻ sao người ta mà trùng tên với chị? Vậy là ông Đồng Tháp. Dạ. Ông tên là Buka. Cho nên là cái câu chuyện này có hoàn cảnh ở Cuba. Cuba. Cuba là đáp án cuối cùng. Dạ. Xin hỏi. Bên kia. Tin hay không? Hoang mang. Không tin. Không tin là một đáp án không chính xác. Đáp án chính xác là Cuba. Ông Già và Biển Cả là một tiểu thuyết ngắn được Ernest Hemingway viết ở Cuba năm 1951 và sản xuất năm 1952. Nhân vật trung tâm của tác phẩm là ông lão người Cuba. Bây giờ là Minh Anh, hãy chọn đi nào. Trong trường hợp này là phải chọn Huỳnh Lập thôi chứ. Đúng vậy, Huỳnh Lập. Vườn keo Babylon thuộc quốc gia nào ngày nay? Ơi, đành luôn. Quá dễ. Một bụng nè. Một bụng nè. Thấy không? Cái vườn treo Babylon này là nó nằm trong một trong 7 cái kỳ quan cổ đại. Ở đây có ai biết không? Ai cũng biết. Ai cũng biết. Đâu? Liệt kê đi.
Kim Tự Tháp nè, Vườn Cha Babylon nè. Rồi gì qua đây? Cầu Bình Lợi nè. Cầu Bình Lợi nè. Cầu Bình Lợi. Đó, đã nói nó là cổ đại thì mình hay nói cái chữ là cổ đại gì? Cổ đại Hy Lạp. Cái cụm từ nó quá rõ ràng trong đầu của chúng ta rồi. Đáp án của em là Hy Lạp. Hy Lạp là đáp án cuối cùng. Tin hay không? Một trong 7 cái kỳ quan cổ đại Hy Lạp. Em tin. Tin. Nếu như chính xác thì Minh Anh bước vào đối đầu, còn không chính xác thì tỷ số chơi tiếp cân bằng, tiếp tục gặp gỡ Chun Phạm. Hôm nay quá là cam go ha. Cam go và rất khó khăn. Sao vòng 1 mình chơi nhanh vậy để dành thời gian cho vòng 2 nè phải không? Đúng rồi, đồng một rep một cái là đồng. Và lựa chọn của Minh Anh là lựa chọn không chính xác. Vườn treo Babylon thuộc quốc gia ngày nay, đó chính là quốc gia Iraq. Bây giờ chỉ còn một câu hỏi cuối cùng ở vị trí Chun Phạm. Khoa trả lời đúng thì bước vào vòng đối đầu, không đúng thì Minh Anh bước vào. Đơn giản vậy thôi. Thiết kế của Landmark 81. Trời ơi, nhà người ta. Nhà anh. Chun ở đó hả? Thiết kế của Landmark 81 được lấy cảm hứng từ hình tượng gì? Trời ơi, nó dễ. Việt Nam mình mà không biết cái này thì hơi buồn. Như mọi người đã biết thì trên thế giới có rất là nhiều cái tòa nhà hoặc là những cái công trình mà nó là một cái biểu tượng ở đâu đó và nó hình dạng một cái gì đó rất là đặc biệt. Ví dụ như ở Bạc Liêu mình có một cái nhà hát, đúng không? Nhà hát Nón Lá. Ở Úc thì có cái nhà hát Con Sò, đúng không? Thì á, như mọi người biết luôn, nên thực ra là Landmark 81 lấy ý tưởng từ sự tích bó đũa và đó là hình tượng bó đũa. Xin hỏi Đăng Khoa tin hay là không? Tin. Tin. Khoa tin rằng đó chính là bó đũa. Và lựa chọn của Khoa đã khiến cho Minh Anh hồi hộp. Trời ơi, anh ơi, tụi em cũng hồi hộp. Không phải mình Minh Anh đâu anh, tụi em nữa. Và lựa chọn của Khoa nhà anh thực ra là Landmark 81 lấy ý tưởng từ sự tích bó đũa. Không chính xác. Minh Anh là người bước vào vòng đối đầu. Bất xin lỗi. Thấy chưa? Đáp án chính xác phải là bó tre Việt Nam. Đúng vậy. Bó tre. Lấy ý tưởng là bó tre Việt Nam vừa mang hình ảnh lịch sử dân tộc, vừa thể hiện sự gắn kết bền vững và không ngừng vươn lên. Như vậy là Đăng Khoa sẽ dừng lại với giá trị tiền thưởng là 5 triệu đồng. Và Minh Anh là người bước vào vòng đối đầu. Xin chúc mừng. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Chọn Ai Đây. Bây giờ là cuộc đối đầu giữa Đại Nhân và Minh Anh. Đại Nhân sẽ là dấu O và Minh Anh tiếp tục là dấu X. Cho nó hồi hộp. Ok. 1, 2, 3. Thưa quý vị, vòng đối đầu xin được phép bắt đầu. Hãy chọn một nghệ sĩ. Nãy giờ biết ai gian dối rồi đó. Đúng là mình cứ làm theo trực giác. Vô giữa đi. Phạm. Chun Phạm. Hãy cho biết Trân Châu Cảng nằm ở đâu? Trời ơi, dễ luôn. Trời ơi, ở Hồng Kông. Quá đơn giản ở Hồng Kông. Bởi vì mọi người biết ở Hồng Kông có một cái bài hát rất là nổi tiếng về Trân Châu Cảng luôn. Hát coi. Bài gì? Bài gì? Lòng phá lòng lầu quần xì xin tấu kính tấu má sâu
xin pha. Bài đó là bài đó. Hải ông ơi. Bài là Bến Thượng Hải mà. Bến Thượng Hải. Anh hát cái chữ lộn lộn cái em buông lộn. Anh có kiến thức về âm nhạc không vậy? Anh còn biết bài nào đó không? Hình như là Hồng Kông 1. Hồng Kông 1. Rồi, Hồng 1 coi. Bây giờ anh biết mình chẳng còn gì. Rồi, nói đùa với anh Minh Anh thôi. Vui đâu. Cảng. Trân Châu. Thật ra ở Anh Quốc. Gì? Hả? Tại vì hồi xưa mấy người Hoa qua bển sống xong mà họ xây cái cảng họ đặt là Trân Châu. Việt Nam mình dịch ra là Trân Châu Cảng thôi, chứ thực ra là ở Anh Quốc thì người ta gọi là một cái tên khác. Pearl hả? Pearl. À, Pearl, Trân Châu, Pearl à? Chú bạn thân mến, chốt đáp án của bạn là nước Anh. Nước Anh. Xin hỏi Minh Anh có tin vào câu trả lời vừa rồi hay không? Anh cũng ở Lê Mắc 81 đúng không? Ở hàng xóm. Sao? Nhưng mà em không tin. Không tin. Minh Anh không hề tin. Và đó là lựa chọn chính xác. Yeah. Trân Châu Cảng hay còn gọi là Pearl Harbor là hải cảng trên đảo Oahu thuộc quần đảo Hawaii phía tây thành phố Honolulu. Bây giờ chúng ta sẽ đến với đại nhân, hãy chọn một vị trí. Một cái vị trí chiến lược, mình chặn địch và mình mở đường cho mình đó. Nhưng mà với điều kiện là em phải trả lời đúng nha. Đúng. Nếu mà không là tặng Minh Anh một dấu. Chính xác đó. Chọn Lê Anh Dương biết Bảo em Lâm chọn đúng luôn. không? Lê Dương Bảo Lâm. Thôi. Lê Dương Bảo Lâm. Lê Dương Bảo Lâm. Các phi hành gia khi đi làm ở ngoài vũ trụ phải mặc đồ trắng để dễ nhận diện trong không gian khi khẩn cấp. Đúng hay sai? Kính thưa quý các bạn, phi hành gia thì em không biết mặc đồ gì, nhưng mà phi hành thì mẹ em muốn mặc đồ gì thì mẹ em mặc, thì mẹ em muốn mặc đồ gì thì mẹ em mặc. Tại vì nó không quan trọng, đúng rồi. Nhưng mà đối với phi hành gia là anh đọc lại câu hỏi đi, em bị ấy quá. Dạ, gãy nghĩ. Các phi hành gia khi đi làm ở ngoài vũ trụ phải mặc đồ trắng để dễ dàng nhận diện trong không gian khi khẩn cấp. Đúng hay sai? Sai. Sai 100%. Anh đại nhân phải tin em câu này và sao sai? lòng. Gì? Sao sai? Tại vì đó là ở trong cái ánh nắng á, nó chứa rất nhiều cái thứ mà khủng khiếp. Các bạn nhớ mà, hình như trong từng tia nắng có lấy tình người bạn trai, hình như trong từng hạt mưa có nụ cười duyên bạn gái. Đó là bài hát thôi nha. Trong tia nắng không thể nào có nét tinh nghịch của bạn trai được. Mà trong tia nắng có những cái tia gọi là tia UV, tia cực tím, tia cực tím, rất là nhiều tia. Mà ở trái đất của mình là nó đã mạnh như vậy rồi, thử lên trên sao Hỏa nó sẽ mạnh như thế nào. Thì khi những người phi hành gia ta lên trên đó thì cái sự bức xạ của tia nó rất là mạnh, cho nên phải mặc những cái áo trắng như vậy để phản ngược lại ánh sáng. Thứ nhất, bảo vệ làn da. Thứ hai là bảo vệ cơ thể chúng ta khỏi tất cả các tia ở ngoài vũ trụ. Cho nên đáp án vừa rồi là đáp án sai. Chà, phân tích gọn gàng chứ bộ. Đây, nói về vũ trụ là phải hỏi chuyên viên của NASA. Phải không chị NASA? Đúng như vậy. Tất cả những cái lời phân tích vừa rồi của Lê Dương Bảo Lâm rất chính xác. Rất chính xác. Mỗi lần chị lên trển là chị mặc đồ màu gì? Nếu mà phi hành gia người Tây thì người ta mặc đồ màu trắng. Tôi thì tôi thích màu tím, tôi mặc màu tím, tôi phi hành tím. Màu xanh là phi hành lá. Và lựa chọn cuối cùng của Lâm là sai. Sai. Xin hỏi mệt mỏi quá đúng không? Em phải nhớ lại nói cái gì rồi rốt cuộc nó trả lời cái gì. Đại nhân chọn tin hay không tin? Dựa vào câu trả lời sai của Lê Dương Bảo Lâm và quên hết những gì Bảo Lâm đã nói ở trước. Mà tin Lê Dương Bảo Lâm. Tin. Và đó là lựa chọn chính xác. Đồ màu trắng giúp phản xạ được bức xạ của vũ trụ hiệu quả nhất. Tức là các phi hành gia phải trực tiếp đối mặt với nhiều vấn đề
như là cháy nắng, bỏng rộp, thậm chí là ung thư da, cấp độ tế bào. Và để giải quyết vấn đề này, các bộ đồ phi hành da được thiết kế bọc trắng nhằm phản xạ được bức xạ từ mặt trời. Rồi, tỷ số đang cân bằng. Mời Minh Anh. Anh chọn Hồ Quang Hiếu. Hồ Quang Hiếu. Câu hỏi: tại sao khi cất và hạ cánh máy bay, tiếp viên lại yêu cầu hành khách mở tấm chắn cửa sổ? Trời ơi, người đi máy bay chuyên đi du lịch. Theo mình nghĩ là mỗi lần hạ cánh hoặc cất cánh á là phải kéo kính xuống hoặc là kéo kính lên, là tôn trọng cái người kế bên hành khách đó để mà họ nhìn cái tầm, đừng khuất tầm nhìn. Tại vì nhiều khi cái khách bên cạnh họ muốn nhìn. Đó là tôn trọng cái khách kế bên, với lại là không có che tầm nhìn. Tôn trọng và không che tầm nhìn của hành khách kế bên. Đó là giải thích của Hồ Quang Hiếu. Minh Anh tin hay không? Em nghĩ là có một lý do khác nên là em không tin. Không tin. Lý do anh Hiếu nhân văn quá trời luôn á. Lý do không tin là một lựa chọn. Chính xác. Với ngành hàng không, cất cánh và hạ cánh được xem là giai đoạn tiềm ẩn rủi ro cao nhất của mỗi chuyến bay. Trong đó, việc mở cửa che nắng có mục đích để hành khách tò mò khi có điều bất thường xảy ra. Chính họ sẽ là những người phát hiện. Bây giờ chẳng lẽ cuộc chơi lại ngừng lại sớm vậy sao? Vậy đi. Bây giờ chỉ còn một sự lựa chọn thôi. Baby Trần. Câu hỏi dành cho Baby Trần. Rừng Sim mắt biếc, địa danh mới nổi nhờ những cảnh phim của Ngạn và Hà Lan, nằm ở đâu? A. Huế, B. Quy Nhơn và C. là Quảng Nam. Em phải biết rõ được cái địa điểm của cái bộ phim này là tại sao. Tại vì ban đầu là anh Vũ Ngọc Đảng là mời em vai nữ chính. Ngày cô ấy đi theo chân mẹ cha, chàng trai bơ vơ từ xa trong tim hụt hẫng như mất một thứ gì. Đây. Cái gì? Ủa cái phim đó là của Victor Vũ, anh Victor Vũ, em lộ. Trời ơi. Anh mời nhiều quá. Không phải, mà anh mời nhiều quá em bị nhầm lẫn. Ban đầu là kêu em, nhưng mà lúc đó em đang để râu. Dạ đúng rồi, đang để râu. Đang theo hình ảnh đàn ông cho nên là không thể nào tham gia phim được. Em cũng rất là tiếc lắm. Nhưng mà em biết được cái địa điểm ở đâu. Rồi ở đâu nè? Ở đâu? Cái địa điểm chính xác á là ở Quy Nhơn. Một cái đồi sim ở Quy Nhơn. Và đặc biệt là phim này là em nhớ là không lầm là tới 3 tỉnh rồi. Có Huế, có Quy Nhơn luôn, nhưng mà cái cảnh đồi sim là nằm ở Quy Nhơn. Hồi xưa á là Jun có đóng một cái phim cũng của tác giả Nguyễn Nhật Ánh luôn. Là phim Cô Gái Đến Từ Hôm Qua thì cũng có một cái cảnh là đồi sim và chúng tôi quay ở Quảng Nam nha. Thì đó thì anh 3 tỉnh này tỉnh nào cũng có sim và nhiều. Đà Nẵng cũng có luôn anh. Đà Nẵng cũng có đồi sim luôn. Rồi, đáp án cuối cùng là Huế. Gì á? Lao á. Ủa? Cuối cùng là Huế. Dạ em chốt Huế. Hỏi đại nhân. Hỏi đại nhân. Tin hay là không? Tin. Và tin là một đáp án chính xác. Đáp án là đồi Thiên An, Huế. Đây, bây giờ lại tiếp tục nguy hiểm dành cho Minh Anh. Ai chà. Tôi chọn Quang Trung rồi anh. Quang Trung. Cái này giảm giá cả bộ cũng được nhiều người mua ha các anh chị. Dây tơ hồng có thật hay không? Tơ hồng. Quang Hồ người ơi. Cái gì? Bè. Tơ hồng là một trong những cái từ mà mình đã nghe từ rất là ngày xưa, rất là xưa. Khi mà người ta muốn nói đến một cái mối lương duyên gì đó mà mình không thấy bằng mắt thường được của hai người với nhau, thì em chắc chắn cái chữ tơ hồng là không có thật, và nó chỉ là một cái câu nói để người ta tưởng tượng thôi. Tin hay là không? Em biết là không tin. Trời ơi, không tin. Nó nói lẹ ra anh, em nói từ dài mà. Không tin. Lựa chọn của Minh Anh là lựa chọn chính xác. Dây tơ hồng là một loài thực vật dây leo sống ký sinh trên những cây lớn. Thân có hình sợi màu nâu nhạt hoặc có màu vàng, xanh.
Cuộc chơi lại nữa rồi. Bây giờ là lúc dành cho đại nhân tìm đi. Chúng ta biết vị trí nào rồi chứ gì? Hariwan. Bây giờ là rượt đuổi luôn nè. Đúng nghĩa rượt đuổi luôn á. Đây là cô gái người Hàn Quốc. Chúng ta sẽ hỏi một câu hoàn toàn Việt Nam để xem ngày hôm nay như thế nào. Kể tên một loại kẹo truyền thống của Việt Nam có lịch sử hình thành gần 100 năm. Này dễ. Dễ luôn hả? Dễ cho anh. Liên quan tới đồ ăn là em là trùm đó anh ơi. Nói chung là cái kẹo nó rất là nhiều cái. Bên Việt Nam thì giống như kẹo kéo cũng có nè, kẹo mật ong cũng có nè. Rồi ngoài ra thì mạch nha, đúng rồi, mạch nha nè, kẹo dừa, kẹo me nè, kẹo đậu phộng cũng có nữa. Nói chung rất là nhiều những cái châu Á là hồi xưa làm ra cái kẹo gì thì Việt Nam cũng tương đương như vậy luôn. Hàn Quốc người ta sẽ lấy cái đường, người ta đổ vô, người ta nấu lên. Em thấy Việt Nam cũng có một cái gì đó tương đương như vậy. Cái đó gì? là mạch nha. Kẹo mạch nha, tin hay không? Năm, 4, 3, 2, 1. Không tin. Không tin. Nếu chính xác thì đại nhân sẽ ngăn cản cái bước tiến thân của Minh Anh. Còn nếu không chính xác thì Minh Anh có cơ hội đi thẳng về phía Hariwan để tiếp tục đặt câu hỏi. Và đáp án của đại nhân là một đáp án. Liên quan tới đồ ăn là em là trùm đó anh ơi. Em thấy Việt Nam cũng có một cái gì đó tương đương như vậy. Đó là mạch nha. Không chính xác. Rõ ràng. Tôi nói chơi thôi. Đó là đáp án chính xác. Vì hay ạ. Cái kẹo chính xác là kẹo Yeah. Theo các tư liệu ghi nhận được thì người đầu tiên làm ra kẹo là bà Nguyễn Thị Ngọc, sinh năm 1914. Quá lâu. Ngụ tại thị trấn Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre. Về sau có người đã thay đổi cách chế biến kẹo và tự thành lập nên cơ sở sản xuất kẹo dừa Thanh Long, Bến Tre. Và hiện nay là hàng trăm cơ sở nổi tiếng. Bây giờ còn chỗ nào khác nữa? Đúng rồi. Luca ơi. Dạ. Hồi nãy là anh không tin em nên anh sai đó. Còn bây giờ thì bây giờ để phải xem tin sao. em chứ. Chắc phải tin em quá nhờ. Dạ. Phải tin rồi. Nhãn lồng là loại trái cây đặc sản của vùng nào? A. Hưng Yên, B. Vĩnh Long và C là Huế. Trời ơi. Nhãn lồng. Cái nhãn lồng chắc chắn là ở miền Tây. Đúng. Tại sao? Tại vì quê em ở Đồng Tháp. Và quê em có trái nhãn lồng. Lúc em nhỏ nhỏ đó là khi mà chiều chiều á em hay chạy ra ngoài sau á, nhãn lồng là nó có dây leo, nó bao trùm bởi cái lồng ở phía ngoài. Và chiều chiều hay ra ngoài đó em hái, em mở trái nhãn lồng ra, ở trong đó có rất là nhiều hạt li ti như hạt é vậy đó. Đúng. Hạt é mà ngâm ra đó, ăn vô thì chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Và chỉ miền Tây em có thôi, những miền khác không có đâu. Nhưng mà Đồng Tháp của em thì không phải đặc sản rồi, thì ở Vĩnh Long. Vĩnh Long. Trong 3 đáp án đó là có Vĩnh Long. Xin hỏi tin hay là không? Rất muốn tin em nhưng mà rất tiếc là anh phải cho câu trả lời là không tin. Nếu bây giờ mà Minh Anh chính xác, có nghĩa là Minh Anh chặn được cái bước tiến của mình. Và Minh Anh chính xác. Đáp án là Phố Hiến, Hưng Yên. Nhãn lồng của Phố Hiến là đặc sản nổi tiếng ở Hưng Yên từ thời xa xưa, chứ không phải loại nhãn lồng lạc tiên của người miền Nam. Và khác nữa. Trời ơi là trời. Cuộc chơi lại bắt đầu. Chơi hoài không hết luôn. Và lựa chọn của đại nhân là một người em thân yêu, Huỳnh Lập. Huỳnh Lập. Câu hỏi là hãy cho biết ý nghĩa của tên gọi tỉnh Đắk Lắk. Đây là nơi Hồ Quang Hiếu sinh ra và lớn lên. Ý nghĩa quá. Một bụng nè, không? Những cái gì liên quan đến đất nước là một nghĩa bụng hả? nè. Như mọi người cũng đã biết, ai sinh ra trên cõi đời này cái tên đặt ra cũng phải có ý nghĩa riêng, phải khơi mà đặt. Đúng không? Giống như là chị, tên thật là gì? Nguyễn Kiều Cẩm Thơ. Ý nghĩa là gì? Là thời xưa ba chị nghe cái cô kia kêu con cổ Cẩm Thơ thấy đẹp quá vậy đặt thôi. Trời ơi. Gì kỳ vậy?
Anh Dương Lâm. Gì? Tên anh ý nghĩa là gì? Bảo là bảo vệ rừng, Lâm là rừng bảo vệ rừng nha con. Mẹ nói vậy. Tên anh ý nghĩa là gì? Trường Giang như là con sông dài bự đẹp, sông Trường Giang mênh mông rộng lớn, nhớ về tấm lòng của một người con xứ Quảng. Sông quê ông. Không sai luôn. Cái gì sinh ra trên cõi đời này nó cũng có cái ý nghĩa nhất định của nó hết. Đó, giống như là cái tên của anh Trường Giang. Ví dụ về nói về Giang đi, tỉnh thì có tỉnh gì? An Giang. Đó, An Giang quê em. Tại sao người ta có cái tỉnh là An Giang? Hồi xưa đó, có một vị vua tới đó khai thiên lập địa đó ra, rồi thấy cái con sông này nó bình yên quá thì có chữ An cho nên mới ra là An Giang. Ví dụ quê của chị Cẩm Thơ, Đồng Tháp. chị hiểu ý nghĩa quê chị là ý nghĩa gì không? Tại có nhiều ruộng đồng và nhiều tháp. Hay quá. Nói thì Đắk Lắk cũng vậy, cũng có ý nghĩa riêng. Cái Đắk Lắk á, khi mà mình viết ra là D Á Ca và L Á Ca đúng không? Đúng rồi. Nó không có giống như chữ quốc ngữ. Bởi vì sao? Bởi vì Đắk Lắk là ở vùng trên. Đắk là mình đọc chạy ra là đất. Ở trên đó là đất, là núi. Còn Lắk là gì? Những cái vũ đạo của Tây Nguyên á. Dương Chiên đó nhảy nè. Ở trên một cái vùng đất cao gọi là Đắk Lắk. Hay quá. Hợp lý luôn. Nghe cũng thuyết phục. Cũng hợp lý. Xin hỏi đại nhân tin hay không? Nam. Đại nhân chơi cái game này mặt ảnh ngu ngơ quá ha. 3. Anh căng lắm. Không, bình thường mà ông cũng vậy á. Không tin hình lập. Không tin hình lập là một sự lựa chọn khiến chúng ta phải mệt mỏi. Vì đó là sự lựa chọn chính xác. Tên Đắk Lắk nguyên chữ là Đắk Lắk không dấu. Thổ ngữ Đắk có nghĩa là nước, Lắk là hồ nước, vậy thôi. Bây giờ một ô cuối cùng, mời Minh Anh. Chọn là Visa. Còn ai nữa đâu mà không chọn? Lân Visa. Búp bê Taruma của Nhật được xem là biểu tượng cho sự trường thọ, đúng hay sai? Daruma là một con búp bê nhưng thực chất nó là một con lật đật. Và cái hình dạng của nó thì chắc chắn khi mà ai qua nước Nhật cũng sẽ biết nó là một biểu tượng văn hóa của đất nước Nhật. Và ý nghĩa của nó là gì? Anh Giang hỏi là đó là sự trường thọ, có đúng hay không, đúng không? Chính xác là như vậy. Đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi. Tới thời điểm này em không muốn tung hỏa mù khách mời nữa. Dạ. Việt Nam mình có búp bê nào không? Việt Nam mình có búp bê Chao Miao. Là thể hiện một cái sự lý rất là vũ hòa. Búp bê này là tóc vàng, búp bê Chao Miao. Đó là một cái sự gọi là trường tồn mãi mãi về nhan sắc. Như là anh Hà trẻ trung hoài không bao giờ già. Đó là búp bê Chao Miao của Việt Nam mình. Taruma là biểu tượng của sự trường thọ. Đúng như vậy. Chính xác là như vậy. Anh phải tin em. Minh Anh tin hay không? Tin. Tin. Trời ơi. Nếu như điều này là chính xác thì mình bước vào vòng đặc biệt, mình dừng lại. Còn nếu ngược lại thì mình bước vào và mình bước về. Mình bước vào, mình bước về. Và câu trả lời này đã giúp cho một hai người bước vào vòng đặc biệt. Và sự lựa chọn của Minh Anh, Daruma là một con búp bê nhưng thực chất nó là một con lật đật. Ý nghĩa của nó là sự trường thọ. Chính xác là như vậy. Minh Anh tin hay không? Tin. Tin. Và đây là sự lựa chọn giúp cho vòng đặc biệt có sự có mặt của đại nhân. Chúc mừng em. Búp bê Tajima, còn gọi là lật đật Tajima. Đây được coi là biểu tượng may mắn cho con người đất nước xứ sở Bhutan. Minh Anh tới dừng lại nhưng mang về giá trị tiền thưởng là 8 triệu đồng. Wow. Thưa quý vị, trước khi đến với vòng đặc biệt, mời quý vị cùng chúng tôi giải lao trong giây lát.
Quý vị đang quay trở lại với chương trình Chọn Ai Đây. Đây là vòng chung kết. Vòng này đang có trong tay 10 triệu đồng là chắc chắn. Chọn một nghệ sĩ duy nhất, họ sẽ trả lời câu hỏi và tư vấn cho mình, và mình sẽ tin hay không tin. Tin thì mình lấy 10 triệu cộng với số phong bì có tiền thưởng trong đó, nếu điều đó là chính xác. Còn không tin thì ngược lại. Trong những gương mặt thiện lành ở đây thì có một người em biết là có kiến thức cũng rất là tốt mà nãy giờ chưa có được chọn, thì xin chọn người đó là Quang Trung. Ủa em chọn nãy giờ 2-3 lần mà. Em chưa chọn Quang Trung. Dạ. Câu hỏi dành cho Quang Trung như sau. Em rung. Ráng lên Trung. Sân vận động lớn nhất trên thế giới hiện nay nằm ở quốc gia nào? Đó là sân vận động Run Cradle Mayday ở Triều Tiên với sức chứa lên đến 150.000 khán giả, là sân vận động lớn nhất thế giới hiện tại. Xin hết ạ. Wow, hay quá ha. Đọc lại cái tên sân vận động coi. Dạ, Run Cradle Mayday. Triều Tiên với tiếng Hàn Quốc giống nhau á chị Hà. Chị Hà không hiểu không? Nó cũng na ná với tiếng Hàn Quốc thôi mà sao nghe tiếng Việt không hiểu. Run Cradle Mayday. Không hiểu. Run Cradle Mayday. Không hiểu hết trơn vậy. Trời ơi. À, nói thiên giọng chị Hero thế nào? Summer Mayday. Lựa chọn cuối cùng đó là đất nước Triều Tiên. Triều Tiên. Tin hay không? Không tin. Trời ơi. Đúng rồi. Sao tin trời ơi. Lựa chọn của đại nhân Đứng lên nghe tin kìa là một lựa chọn đã khiến cho dạ đã làm cho Trời khó quá vậy. đã gây nên Tại sao làm được vậy ta? và tôi nghĩ đến lúc phải công bố kết quả. Đúng rồi anh ơi. Anh làm liền đi anh. Và kết quả của chương trình, đại nhân đã lựa chọn Đó là sân vận động Run Cradle Mayday ở Triều Tiên với sức chứa lên đến 150.000 khán giả. tin hay không? Không tin. Và kết quả của chương trình, đại nhân không chính xác. Không chính xác. Đó chính là đất nước Triều Tiên. Đúng rồi. Sân vận động mùng 1 tháng 5 Run Cradle là sân vận động lớn nhất trên thế giới hiện nay với sức chứa khoảng 150.000 chỗ ngồi. Như vậy chúng ta chỉ mang về được 10 triệu đồng tiền thưởng và đánh mất số tiền là 1 triệu đồng. Thứ lớn nhất mất đi là tình cảm của em dành cho anh. Nhưng mà nghe vô lý quá à. Chúng ta sẽ xem số tiền 10 triệu nằm ở vị trí Hồ Quang Hiếu. Nói chung là cũng chúc mừng đại nhân với 10 triệu đồng tiền thưởng. Cảm ơn tất cả mọi người ngày hôm nay. Thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chúng em. Đây là chương trình Chọn Ai Đây, chương trình của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện, được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ Ba hàng tuần trên HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại tuần sau. Ở cảnh cuối trong MV Nơi Này Có Anh của ca sĩ Sơn Tùng MTP, cái gì xuất hiện trên bầu trời? Trời ơi. Trời ơi. Là cái bài đó là cuối MV á, thì trên bầu trời đó là sẽ dành cho fan của Sơn Tùng. Fan Sơn Tùng tên là Sky, là bầu trời, là ở trên đó có mây. Trời, em cứ vậy hoài sao được, vợ chồng mà em cứ đi vậy mà mỗi lần anh kiếm em cực khổ trăm bề em ơi. Vợ con vậy là chết tôi rồi. Lâm khẳng định là tiền cho vợ. Lan Phương thân mến, có tin hay là không? Phương tin.